Thứ mà bạn đang nhìn thấy chính là chòm sao Bắc Đẩu vô cùng nổi tiếng. Hai ngôi sao này là Dubhe và Merak. Kéo thẳng một đường nối chúng lên phía trên, bạn sẽ thấy một ngôi sao sáng rực rỡ, đó là sao Bắc Cực, hay còn gọi là Polaris. Trong thiên văn cổ, nó còn có tên là sao Tử Vi, là ngôi sao nằm gần thiên cực Bắc nhất. Độ sáng biểu kiến của nó khoảng 1,98 cấp sao. Chỉ cần tìm được Bắc Đẩu trên bầu trời đêm, bạn sẽ nhanh chóng thấy được nó. Suốt nhiều thế kỷ qua, nó đã dẫn đường cho vô số người phiêu bạt trên trái đất. Nhưng nếu bạn nghiên cứu kỹ hơn về nó, bạn sẽ phát hiện đây thực ra là một hệ 3 sao, tức là nó được tạo thành từ 3 mặt trời. Hôm nay tôi sẽ đưa bạn bước vào thế giới của Polaris để khám phá những bí ẩn mà nó che giấu. Nhìn từ trái đất, Polaris hầu như nằm đúng ngay phía trên trục quay của trái đất. Nó giống như một người lính gác kiên định, đứng vững vàng ở nguyên vị trí. Nếu bạn sống ở vùng Bắc Cực, Polaris sẽ gần như ở ngay trên đỉnh đầu. Nhưng khi bạn đi về phía Nam, bạn sẽ thấy vị trí của Polaris trên bầu trời ngày càng thấp dần. Đến khi bạn sang Nam bán cầu, nó sẽ hoàn toàn biến mất dưới đường chân trời. Từ thời cổ đại, khi con người đi biển hay thám hiểm ngoài thiên nhiên, họ đều dựa vào Polaris để xác định phương hướng. Ngày xưa, người ta dùng vị trí của Polaris để xác định phương hướng và vĩ độ, từ đó có thể đi biển hoặc thám hiểm trên đất liền. Tuy nhiên, do trục quay của trái đất bị dao động, Polaris không phải là ngôi sao chỉ đường vĩnh hằng. Nói cách khác, một ngày nào đó trong tương lai, nó sẽ không còn là Polaris nữa. Nhưng điều ít ai ngờ tới là ngôi sao mà chúng ta vô cùng tin tưởng này lại che giấu nhiều bí mật và phức tạp hơn chúng ta tưởng rất nhiều. Ngay từ năm 1779, nhà thiên văn William Herschel phát hiện ra còn có một ngôi sao nữa bên cạnh Polaris và đặt tên cho nó là Polaris AB, còn ngôi sao chính được gọi là Polaris AA. Hai ngôi sao này quay quanh nhau trên một quỹ đạo rất rộng. Đến năm 1899, nhà thiên văn William Wallace Campbell nhận thấy tốc độ hướng tâm của Polaris AA không ổn định. Điều này cho thấy nó có thể còn một bạn đồng hành khác, nhưng ngôi sao đồng hành này không thể thấy bằng kính thiên văn thông thường. Mãi đến năm 1929, các nghiên cứu quang phổ mới xác nhận sự tồn tại của nó. Đến tháng 1 năm 2006, các nhà thiên văn đã hướng kính Hubble về phía Polaris. Lúc đó chúng ta mới lần đầu tiên nhìn thấy ngôi sao thứ ba trong hệ thống này, chính là Polaris B. Không ngờ rằng ba ngôi sao này lại liên kết với nhau bằng lực hấp dẫn và tạo thành một hệ 3 sao. Trong đó sáng nhất là Polaris AA, cũng chính là ngôi sao Bắc Cực mà chúng ta thường nói tới. Nó là một sao siêu khổng lồ màu vàng. Khối lượng của nó gấp khoảng 5,40 lần mặt trời, thể tích lớn gấp gần 50.000 lần mặt trời. Nó và Polaris AB tạo thành một hệ sao đôi, mất khoảng 29,60 năm để hoàn thành một vòng quay quanh nhau. Ngôi sao thứ ba, Polaris B, lại quay quanh cặp sao đôi này và mất khoảng 40.000 năm để hoàn thành một vòng quỹ đạo. Khoảng cách giữa chúng khổng lồ đến mức ngay cả nếu tàu Voyager 1 bay với tốc độ 17 km/giây thì cũng phải mất nhiều thế kỷ mới vượt qua. Các nhà thiên văn còn phát hiện rằng Polaris B và Polaris AB đều là sao lùn vàng. So với người Anh cả, Polaris AA của chúng thì độ sáng yếu hơn khoảng 500 lần. Khối lượng của Polaris B gấp khoảng 1,39 lần mặt trời, còn Polaris AB nhỏ hơn một chút, gấp khoảng 1,26 lần khối lượng mặt trời. Nhưng điều khiến hệ 3 sao này hấp dẫn nhất chính là ngôi sao chính Polaris AA. Nó thuộc một loại sao cực kỳ hiếm gọi là sao biến quang Cepheid. Chính đặc điểm này khiến nó trở thành chìa khóa để chúng ta vẽ bản đồ vũ trụ. Năm 1908, khi nhà thiên văn Henrietta Leavitt đang nghiên cứu đám mây Magellan nhỏ tại đài thiên văn Harvard, đã đặc biệt chú ý đến một loại sao đặc biệt gọi là sao Cepheid. Những ngôi sao này trong quá trình tiến hóa sẽ có những dao động đều đặn và độ sáng của chúng cũng thay đổi theo chu kỳ. Leavitt phát hiện rằng giữa độ sáng của sao Cepheid và chu kỳ dao động của nó tồn tại một mối quan hệ trực tiếp. Nói đơn giản là chu kỳ dao động càng dài thì ngôi sao đó càng sáng. Đây là một phát hiện vô cùng quan trọng. Nó giống như trao cho các nhà thiên văn một chiếc thước đo vũ trụ, khiến sao Cepheid trở thành ngọn nến chuẩn. Nói cách khác là chỉ cần đo được chu kỳ dao động của một sao Cepheid, chúng ta sẽ biết được độ sáng thực sự của nó, sau đó so sánh với độ sáng mà chúng ta nhìn thấy là có thể tính ra khoảng cách từ nó đến trái đất. Giống như bạn biết công suất thật sự của một bóng đèn, nhìn thấy độ sáng của nó từ xa là bạn có thể ước lượng được nó cách bạn bao xa. Trước kia, cách đo khoảng cách thiên thể của chúng ta rất hạn chế,
chỉ có thể dùng phương pháp thị sai sao để đo các thiên thể trong vài trăm năm ánh sáng. Thị sai nghĩa là quan sát sự dịch chuyển vị trí của sao trên bầu trời để ước lượng khoảng cách của nó đến trái đất. Nhưng nhờ phát hiện về sao Cepheid, các nhà khoa học đột nhiên có thể đo được khoảng cách của các thiên hà cách xa hàng triệu năm ánh sáng. Giờ đây, chúng ta có thể dùng thị sai sao của những ngôi sao gần để hiệu chỉnh khoảng cách của Cepheid, sau đó dùng Cepheid để đo khoảng cách của các thiên hà khác. Phương pháp này giống như xếp từng khối Lego, từng bước mở rộng thang đo vũ trụ, khiến việc đo khoảng cách ngày càng chính xác. Vậy chính xác nó cách trái đất bao xa? Trước đây chúng ta cho rằng nó cách trái đất khoảng 433 năm ánh sáng. Nhưng dữ liệu quan sát từ kính viễn vọng không gian Gaia năm 2022 cho thấy khoảng cách từ nó đến trái đất là 447,60 năm ánh sáng, nhiệt độ bề mặt của nó khoảng 5.712 độ C. Điều khiến các nhà thiên văn không ngờ tới là Polaris A là một sao biến quang Cepheid không theo quy tắc. Là sao Cepheid gần trái đất nhất, Polaris lẽ ra phải là đối tượng nghiên cứu trọng điểm của các nhà khoa học, giống như một mỏ vàng vô tận. Nó giúp chúng ta hiệu chỉnh kích thước, tuổi thọ và thậm chí là cả tương lai của vũ trụ. Từ việc đo khoảng cách đến thiên hà Andromeda cho đến nghiên cứu tốc độ giãn nở của vũ trụ, Polaris đều đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Điều đặc biệt là Polaris AA có nhiều hành vi rất kỳ lạ so với các sao Cepheid khác. Trước hết, biên độ biến thiên độ sáng của nó không ổn định. Từ thập niên 1960 đến thập niên 1990, các nhà khoa học nhận thấy độ chênh giữa lúc sáng nhất và tối nhất liên tục giảm từ trên 0,1 xuống dưới 0,05 cấp sao. Sau đó biên độ sáng của nó ổn định một thời gian, nhưng đến năm 2000, độ sáng của nó lại bắt đầu tăng trở lại. Kiểu biến đổi như vậy chưa từng thấy ở các sao Cepheid khác. Vậy nguyên nhân là do đâu? Các nhà thiên văn phát hiện rằng, trong suốt hơn 150 năm qua, chu kỳ dao động của Polaris cũng thay đổi một cách bất thường. Chu kỳ dao động vốn khoảng 4 ngày, nhưng mỗi năm lại tăng thêm khoảng 4,50 giây. Đối với một sao Cepheid, tốc độ thay đổi này là quá nhanh, giống như Polaris đang vội vã tiến hóa theo một cách nào đó. Các nhà thiên văn đã đưa ra giả thuyết cho hành vi bất thường này. Họ cho rằng Polaris AA có thể đang bước vào một giai đoạn không ổn định trong vòng đời của nó. Bởi vì tất cả các ngôi sao khi rời khỏi giai đoạn dãy chính đều trải qua một giai đoạn không ổn định. Nhưng không phải ngôi sao nào cũng trở thành sao Cepheid. Việc một ngôi sao trở thành loại sao dao động nào phụ thuộc vào nhiều yếu tố, bao gồm khối lượng, độ sáng, chu kỳ dao động và nhiều yếu tố khác. Hầu hết các sao Cepheid trong suốt vòng đời của mình sẽ trải qua 3 giai đoạn không ổn định. Giai đoạn thứ nhất diễn ra rất nhanh, có thể chỉ kéo dài khoảng 100.000 năm. Khi đó, phản ứng nhiệt hạch ở lõi sao ngừng lại, nó sẽ rời khỏi giai đoạn dãy chính, bắt đầu biến đổi thành sao khổng lồ đỏ hoặc siêu sao khổng lồ. Do giai đoạn này diễn ra quá nhanh, nên chúng ta có rất ít nghiên cứu về nó. Giai đoạn không ổn định thứ hai xảy ra khi ngôi sao bắt đầu đốt cháy heli trong lõi. Lúc này ngôi sao sẽ ổn định hơn, nhiệt độ cao hơn và màu sắc trở nên xanh hơn. Quá trình chuyển tiếp này có thể kéo dài từ 100.000 đến 10 triệu năm. Khi heli trong lõi bị tiêu thụ hết, ngôi sao sẽ giãn nở một lần nữa và bước vào giai đoạn không ổn định thứ ba. Giai đoạn này kéo dài tương đương giai đoạn thứ hai. Phần lớn các sao Cepheid mà chúng ta quan sát được đều ở giai đoạn thứ hai hoặc thứ ba, vì vậy hành vi của chúng tương đối dễ dự đoán. Nhưng việc quan sát được một sao Cepheid ngay trong giai đoạn không ổn định đầu tiên là cực kỳ hiếm. Chúng ta cũng hiểu rất ít về hành vi của chúng trong giai đoạn này. Về việc Polaris đang ở giai đoạn không ổn định nào, đến nay giới khoa học vẫn chưa thống nhất được. Hơn nữa, Polaris không phải sẽ mãi là ngôi sao này, vị trí này cũng không bất biến vĩnh viễn. Theo thời gian, nó sẽ được thay thế bởi những ngôi sao khác. Nguyên nhân là do trục quay của trái đất xảy ra hiện tượng tiến động khoảng 25.800 năm mới hoàn tất một chu kỳ. Trong chu kỳ này, cực bắc của trái đất sẽ lần lượt chỉ về các ngôi sao khác nhau, khiến chúng lần lượt trở thành những sao bắc cực mới. Theo tính toán, khoảng 14.000 năm nữa, sao Vega thuộc chòm Thiên Cầm sẽ trở thành ngôi sao bắc cực mới. Sự thay đổi này là hiện tượng tự nhiên của thiên văn học, phản ánh tiến động của trục trái đất và chuyển động tương đối của các ngôi sao trong vũ trụ. Hàng nghìn năm qua, sao Bắc Cực đã dẫn đường cho con người vượt đại dương, băng qua sa mạc. Nhưng ngày nay, nó lại dẫn dắt chúng ta theo một cách hoàn toàn mới, buộc chúng ta phải đối diện với những ngôi sao mà ta chưa hiểu rõ, những thiên hà, thậm chí là cả vũ trụ. Điều đáng mong chờ là dữ liệu quan sát tiếp theo từ kính viễn vọng không gian Gaia sẽ được công bố vào mùa hè năm 2026.
Biết đâu trong tương lai gần, chúng ta sẽ hoàn toàn giải mã được mọi bí ẩn về sao Bắc Cực. Lúc đó, nhận thức của chúng ta về vũ trụ sẽ lại được nâng lên một tầm cao mới. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.